chiến địa chết chóc, chuyển biến nhanh và khó lường. Kiev lại bị tên lửa hành trình của Nga tấn công. Thành phố miền nam Odessa rực sáng do đòn không kích mạnh bạo. Trong khi đó, dịch vụ đường sắt Crimea bị đình chỉ hoạt động sau vụ nổ rền vang sáng ngày 18 tháng 5. Chuyên gia Mỹ hiến kế để Ukraine bỏ đói và đẩy lính Nga ở Crimea vào địa ngục. Căng thẳng giữa các cường quốc leo thang. Moscow nói nỗ lực tuyển dụng người Nga của Mỹ là một phần trong cuộc chiến hỗn hợp. Nga, Belarus kêu gọi Mỹ và NATO ngưng thổi bùng căng thẳng để kết thúc khủng hoảng an ninh. G7 cân nhắc gia tăng áp lực trừng phạt buộc Nga chấm dứt xung đột. Một diễn biến cực kỳ đáng chú ý, trang tin độc lập xứ Bạch Dương cho biết các doanh nghiệp châu Âu vẫn cung cấp khí tài cho quân đội Nga. Thực hư ra sao? Các tin tức khác, nhóm tác chiến tàu sân bay của Anh sẽ quay lại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương vào năm 2025. Mỹ cân nhắc khả năng cử hàng loạt quan chức cấp cao đến Trung Quốc. Hơn 30% người Afghanistan đối mặt tình trạng mất an ninh lương thực. Ở cuối chương trình, Tổ chức Khí tượng Thế giới cảnh báo nhiệt độ toàn cầu có thể tăng 1,5 độ C. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, đúng như dự đoán của giới quan sát, nhịp độ trận chiến Đông Âu đang tăng lên với liên hoàn đòn đánh mạnh bạo từ Nga. Vừa kéo tên lửa và phương tiện bay không người lái thắp sáng bầu trời Kiev hôm 16 tháng 5. Đến hôm 18 tháng 5 thì Nga tiếp tục không kích thủ đô Ukraine và các mảnh vỡ đã thiêu đốt khu vực phía đông, gây ra 2 đám cháy. Trong khi đó, cơ sở hạ tầng ở thành phố phía nam Odessa cũng hứng chịu làn tên lửa chết chóc của Moscow, đã có ghi nhận thương vong. Reuters hôm 18 tháng 5 đưa tin, chia sẻ trên Telegram, phát ngôn viên chính quyền quân sự của Odessa cho biết đã có 2 người bị thương do cuộc không kích mới nhất của Nga. Còn tại thủ đô Kiev, thị trưởng Vitaly Klitschko nói rằng một vụ cháy đã xảy ra tại cơ sở sửa chữa xe thuộc vùng Danitsia. Các mảnh vỡ đã rơi xuống vùng Dnipro của Kiev. Không có thương vong nào xảy ra trong 2 vụ trên. Trong khi đó, người đứng đầu chính quyền quân sự Kiev, Serhiy Popko, cập nhật một vụ cháy đã bùng phát ở khu vực không dân cư thuộc quận Desnyansky thuộc phía đông thủ đô. Ông Popko không cung cấp thêm thông tin về số thương vong. Vị quan chức chỉ lưu ý Kiev đã bị Nga tấn công bằng tên lửa hành trình và tất cả đã bị hệ thống phòng không Ukraine bắn hạ. Còn ở bán đảo Crimea mà Nga đang kiểm soát, tình hình đang vô cùng bất ổn. Sky News cập nhật các chuyến tàu trong khu vực đã bị đình chỉ hoạt động sau một vụ nổ xảy ra vào sáng sớm ngày 18 tháng 5 theo giờ địa phương. Ông Sergei Aksyonov, thống đốc ở bán đảo Crimea do Nga bổ nhiệm cho biết, dịch vụ đường sắt nối giữa Simferopol, thủ phủ của Crimea và thành phố Sevastopol đã ngừng hoạt động. Các toa chở đầy ngũ cốc đã bị trật bánh nhưng không có thương vong xảy ra. Trước đó, trên kênh Telegram Baza có liên kết với dịch vụ an ninh Nga đã thông báo về vụ nổ xảy ra tại một đường ray trong khu vực. Đơn vị vận hành đường sắt Crimea xác nhận trong một tuyên bố rằng vụ nổ đã khiến tàu trật bánh, đồng thời nhận định vụ việc xảy ra do sự can thiệp từ bên ngoài. Bán đảo Crimea đã bị Nga đơn phương kiểm soát từ Ukraine vào năm 2014, bất chấp cộng đồng quốc tế phản đối. Chính quyền Tổng thống Volodymyr Zelensky đã thề chiến đấu giành lại lãnh thổ này. Business Insider hôm 17 tháng 5 đã đăng một bài viết đáng chú ý, trong đó 2 chuyên gia Mỹ hiến kế để Ukraine đẩy lực lượng Nga ở bán đảo Crimea vào địa ngục. Trong đó, thay vì tiến hành cuộc tấn công trên bộ khốc liệt và phải trả giá đắt để giành lại lãnh thổ, Ukraine có thể chọn một cách dễ dàng hơn, đó là sử dụng tàu không người lái tấn công lực lượng Nga và phong tỏa bán đảo. William Corney và Scott Jarvis, 2 nhà nghiên cứu thuộc tập đoàn RAND, tổ chức tư vấn nổi tiếng của Mỹ đã viết một bài bình luận đáng chú ý, trong đó có nội dung Ukraine không cần phải hướng đến mục tiêu đẩy lực lượng Nga ra khỏi bán đảo Crimea, thay vào đó Kiev có thể bao vây đối phương. Các nhà phân tích này chỉ ra, giành lại bán đảo Crimea là một nhiệm vụ lịch sử đầy khó khăn. Ukraine có thể tiến hành một cuộc tấn công trên bộ từ phía tây bắc bán đảo theo tuyến đường chính, băng qua eo đất Pskov hẹp nối Crimea và đất liền. Theo các chuyên gia, một đội quân thù địch có thể dễ dàng phong tỏa tuyến liên lạc của Nga giữa Crimea và đất liền. Từ đó buộc Moscow cung cấp hậu cần cho lực lượng trên bán đảo bằng đường biển hoặc sử dụng đường bộ và dùng tàu đi qua cầu dài 11 dặm, băng qua eo biển Kerch ở phía đông bán đảo Crimea. Đây là nơi nối Crimea với bán đảo Taman thuộc phía nam nước Nga.
Hồi tháng 10 có thông tin Ukraine đã đánh bom phá hủy cây cầu trên. Gần đây, giới chức Kiev cũng nêu khả năng nhắm mục tiêu vào công trình này như một phần trong kế hoạch phản công. Khi đó, nếu muốn rút lui hoặc cung cấp hậu cần và củng cố lực lượng ở Crimea, Nga chỉ có hai lựa chọn khó khăn. Ông Kaunay và ông Travis viết, vị trí địa lý của Crimea khiến bán đảo này khó bị bao vây. Tất cả động thái di chuyển của Nga bằng đường bộ đều phải thông qua một trong hai hành lang hẹp. Hành lang đầu tiên phải thông qua hàng trăm dặm lãnh thổ mà Moscow giành được từ Ukraine khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt. Nơi này tương đối gần với tiền tuyến và có nhiều lực lượng thù địch cũng như đặc vụ của Kiev. Hành lang còn lại là eo đất có không gian di chuyển eo hẹp và nằm trong tầm tấn công của khí tài Ukraine. Từ những phân tích trên, các chuyên gia Mỹ chỉ ra giải pháp lý tưởng là Ukraine nên tiến hành một cuộc bao vây bán đảo này như cách mà Anh và Pháp đã làm trong chiến tranh Crimea vào năm 1854, hoặc bỏ đói quân Nga thông qua một cuộc phong tỏa hải quân. Tuy nhiên, theo các chuyên gia, hải quân Ukraine quá yếu để đối đầu với hạm đội Biển Đen của Nga trong khu vực. Dù đã mất soái hạm nhưng lực lượng này vẫn còn 6 tàu ngầm chạy bằng động cơ điện diesel, cùng với hàng chục tàu khu trục, tàu tuần tra, tàu hộ tống được trang bị tên lửa. Để tạo đột phá, Ukraine nên sử dụng các tàu mặt nước không người lái được trang bị chất nổ để phá hủy tàu Nga. Kiev cũng có thể triển khai phương tiện không người lái dưới nước, gọi tắt là USV, để làm hư hại tàu chiến của Moscow và tấn công cơ sở hải quân Nga ở Sevastopol. USV rất phù hợp với các cuộc tấn công bầy đàn và có chi phí tương đối thấp. Thiết kế của chúng có thể được sửa đổi để tàng hình và khó bị phát hiện hơn. Việc đánh chìm tàu chiến của đối phương có thể tạo ra vật cản, khiến kẻ thù mất hàng tuần để dọn dẹp. Các chuyên gia Kaunay và Travis viết, nếu đường biển và đường bộ nối đến Crimea bị phong tỏa, Nga chỉ còn đường hàng không. Việc cung cấp hậu cần cho lực lượng Nga ở bán đảo, bao gồm cho hạm đội Biển Đen, sẽ khó khăn hơn, đòi hỏi năng lực vận chuyển đường không được cho là quá sức đối với Moscow. Ukraine cũng có thể tạo ra lợi thế hơn bằng cách nhắm mục tiêu vào các đường băng và cơ sở nhiên liệu của Nga trên bán đảo. Trong khi chiến địa Đông Âu không có dấu hiệu hạ nhiệt, Trung Quốc đang thể hiện vai trò kiến tạo hòa bình. Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm 18 tháng 5 xác nhận, đặc phái viên Li Hui đã hội đàm với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và các quan chức cấp cao khác của Kiev vào ngày 17 tháng 5. Thông tin được CNN đăng tải. Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã nhắc lại rằng Bắc Kinh sẵn sàng đóng vai trò hòa giải để giải quyết khủng hoảng Ukraine dựa trên lập trường mà nước này đã nêu rõ từ trước về cuộc xung đột. Tuyên bố của Bộ cho biết, đặc phái viên Li đã nhấn mạnh không có biện pháp toàn vẹn nào để giải quyết khủng hoảng hiện nay. Tất cả các bên đều cần tự mình thay đổi quan điểm, gia tăng lòng tin lẫn nhau và tạo điều kiện để kết thúc cuộc chiến, hướng đến đối thoại hòa bình. CNN cho biết, ông Li đã gặp Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba và thảo luận vấn đề hợp tác giữa Trung Quốc và Ukraine, cũng như cách chấm dứt chiến dịch quân sự của Nga. Tuần trước, Bộ Ngoại giao Trung Quốc thông báo ông Li sẽ đến thăm Ukraine, Ba Lan, Pháp, Đức và Nga bắt đầu từ ngày 15 tháng 5, chỉ vài ngày trước khi các nhà lãnh đạo nhóm G7 nhóm họp và thể hiện sự đoàn kết trong nỗ lực chống lại Nga. Tại hội nghị thượng đỉnh diễn ra ở Hiroshima, Nhật Bản, Trung Quốc đang nỗ lực thể hiện vai trò là một bên kiến tạo hòa bình giữa lúc có nhiều chỉ trích rằng nước này đã hành động không đủ để giúp kết thúc xung đột ở Ukraine. Hôm 17 tháng 5, Ngoại trưởng Ukraine đã nói với ông Li rằng Kiev sẽ không chấp nhận bất kỳ đề xuất nào yêu cầu Kiev từ bỏ lãnh thổ của mình để đạt hòa bình giả tạo. Ở diễn biến khác, Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov hôm 17 tháng 5 đã gay gắt chỉ trích việc cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA nỗ lực tuyển dụng người Nga thông qua các video tuyên truyền. Ông cho rằng đó là một hành động khiêu khích và là một phần trong cuộc chiến hỗn hợp chống lại Moscow. Theo TASS, Đại sứ quán Nga đã đăng tải bình luận của ông Antonov về các video mà CIA đã đăng tải trên Telegram và các nền tảng mạng xã hội khác nhằm kêu gọi người Nga chia sẻ các thông tin về đất nước mình. Trong đó, vị đại sứ gay gắt cho rằng đây không phải là lần đầu tiên cơ quan tình báo Mỹ có những hành động khiêu khích như vậy. CIA đã dùng YouTube khai thác tính năng quảng cáo để đăng video tuyển mộ thay mặt cho FBI. Mọi người có thể thấy số điện thoại và gọi cho CIA, từ đó trở thành một kẻ phản quốc. Diễn biến trên đã xảy ra từ năm ngoái. Đó là một phần trong cuộc chiến hỗn hợp mà Mỹ tiến hành để chống lại Nga. Những kẻ xấu ở phương Tây, kể từ sau thất bại của Napoleon, đã nhận ra sự kiên định của chúng tôi trong nỗ lực chống lại các cuộc tấn công từ nước ngoài. Họ đã cảm nhận được thất bại trong nỗ lực tung đòn trừng phạt hay tấn công quân sự. Và giờ đây, họ tung chiêu khiến xã hội Nga hoang mang, rối loạn. Họ muốn khiến Moscow rơi vào thế rối ren, mất niềm tin và có thể tay không chiếm lấy Nga, vị đại sứ nhấn mạnh. Tôi chắc chắn tin rằng những hành động khiêu khích đó sẽ không hiệu quả. Người Nga đã có được bài học đắt giá trong lịch sử và không cho phép bên nào phá vỡ sự đoàn kết của chúng tôi.
Chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine nhận được sự ủng hộ của toàn dân và giới lãnh đạo. Đó là thực tế, Washington nên nghĩ kỹ vấn đề này thay vì hao tốn tiền thuế của người dân cho những dự án vô nghĩa. TASS cho biết, hồi đầu tuần này, CIA đăng trên Telegram nội dung họ luôn sẵn sàng tiếp nhận thông tin từ những ai muốn chia sẻ. Trong một video, CIA cho biết cơ quan này đang tìm kiếm và thu thập thông tin về nền kinh tế Nga hoặc giới lãnh đạo cấp cao của nước này. Giới chức CIA đã xác nhận với CNN rằng họ kỳ vọng các nội dung và video được đăng tải trên Telegram sẽ thuyết phục người Nga cung cấp thông tin mà Mỹ cần. Khi giao tranh ở Ukraine ròng rã kéo dài, căng thẳng giữa phương Tây và Nga cũng không có dấu hiệu hạ nhiệt. TASS ngày 18 tháng 5 đưa tin, Nga và Belarus đã kêu gọi Mỹ và các nước NATO cân nhắc lại các hành động của họ nhằm chấm dứt cuộc khủng hoảng an ninh. Theo thông báo ngày 17 tháng 5 của Bộ Ngoại giao Nga, các ngoại trưởng Nga và Belarus đã đưa ra tuyên bố chung rằng việc chấm dứt khủng hoảng an ninh hiện nay đòi hỏi Mỹ và NATO phải xem xét lại các chính sách phá hoại, làm thổi bùng căng thẳng, đồng thời phải thực hiện các bước giảm leo thang và cho thấy sự sẵn sàng quan tâm đến các lợi ích cơ bản của Nga và Belarus. Theo hai nhà ngoại giao hàng đầu, cả Moscow và Minsk đã hợp tác để loại bỏ các mối đe dọa từ các nước không thân thiện đối với an ninh Nga và Belarus. Hai nước cũng đứng vững trước áp lực chính trị và các biện pháp trừng phạt bất hợp pháp, cũng như nỗ lực can thiệp vào công việc nội bộ của Moscow và Minsk. Tuyên bố chung của hai nhà ngoại giao có nhấn mạnh việc một số quốc gia tăng cường an ninh của chính họ và các liên minh nhưng gây thiệt hại đến an ninh các nước khác là điều không thể chấp nhận được. Điều cần thiết là ý chí chính trị để tìm ra các thông số được hai bên chấp nhận, nhằm cùng tồn tại dựa trên các nguyên tắc đa cực, bình đẳng và không thể xâm phạm đến an ninh quốc gia. Điều đó sẽ giúp giảm thiểu khả năng xảy ra xung đột. TASS trích một đoạn tuyên bố chung cho hay. Theo Al Jazeera, các biện pháp trừng phạt Nga đã khiến nước này rơi vào thế cô lập hơn bao giờ hết kể từ cuộc cách mạng Bolshevik vào năm 1917. Nhưng đó không phải là tất cả những gì Moscow sẽ phải đối mặt. Tại hội nghị thượng đỉnh G7 diễn ra tại thành phố Hiroshima, Nhật Bản, Mỹ và các đồng minh dự kiến sẽ siết chặt các lệnh trừng phạt hơn nữa nhằm buộc Moscow chấm dứt cuộc chiến ở Ukraine. Dù Nga hiện tại đang đối mặt với những biện pháp khắc nghiệt nhất từng áp đặt đối với một nền kinh tế lớn, nhưng G7 vẫn còn khả năng gia tăng áp lực, theo Al Jazeera. Tuy nhiên, sự chia rẽ trong các lĩnh vực then chốt như năng lượng có thể làm suy yếu nỗ lực của Mỹ và đồng minh. Chắc chắn vẫn còn đất để G7 tung ra các biện pháp trừng phạt, đồng thời siết chặt hơn các biện pháp hiện hữu. Các lĩnh vực then chốt nhất bao gồm dầu mỏ và năng lượng, các biện pháp trừng phạt phi thương mại và công nghệ. Rachel Lucas, thành viên của nhóm công tác quốc tế về các biện pháp trừng phạt Nga tại Đại học Stanford, nói với Al Jazeera. Trên kênh truyền hình của Qatar, trọng tâm của G7 sẽ là củng cố các biện pháp hiện có, bao gồm việc kiểm soát hành động lách lệnh trừng phạt với sự hỗ trợ của các nước thứ ba. Hồi tuần trước, các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng trung ương của các nước G7 đã cam kết chống lại bất kỳ nỗ lực nào nhằm trốn tránh và làm suy yếu các biện pháp trừng phạt. Trong khi đó, EU cũng đang xem xét các hình phạt đối với các công ty giúp Nga lách các lệnh trừng phạt, một động thái đưa khối này đến gần hơn với các biện pháp của Mỹ. Trong một cuộc phỏng vấn với Financial Times đăng tải ngày 16 tháng 5, Cao ủy EU về chính sách đối ngoại Josep Borrell tuyên bố khối này nên đánh vào hoạt động nhập khẩu các sản phẩm dầu mỏ của Ấn Độ mà sử dụng dầu Nga. Còn về phía Mỹ, chính quyền của Tổng thống Joe Biden đang thúc đẩy tăng cường kiểm soát đối với hoạt động xuất khẩu công nghệ cao, theo Al Jazeera. Được biết, các nước G7 bao gồm Mỹ, Canada, Nhật Bản, Anh, Pháp, Đức và Italy. Hôm 18 tháng 5, trang tin độc lập The Moscow Times của Nga cho biết, bất chấp những lệnh trừng phạt mà phương Tây áp đặt lên Nga, hàng chục công ty có trụ sở tại châu Âu vẫn tiếp tục kinh doanh, cung cấp khí tài và thiết bị quân sự cho Moscow. Thực hư ra sao? Mời quý vị tiếp tục tìm hiểu. Theo các báo cáo mà The Moscow Times tiếp cận được, có ít nhất 25 công ty từ Đức, Pháp, Thụy Sĩ, Hungary, Slovakia, Ý, Estonia, Litva, Áo và Ba Lan được cho là có giao dịch thương mại liên quan đến quân đội Nga. Trong số các mặt hàng mà những công ty này bán cho Moscow có vi mạch cho tên lửa, sợi quang cho thiết bị nhìn đêm, ủng chiến thuật, áo giáp, linh kiện cho động cơ tàu chiến, v.v. Một trong những công ty được liệt kê ở trên có Vanspace Logistics của Đức, là nhà cung cấp thiết bị chính cho Sten LLC có trụ sở tại Moscow. Đây là công ty chuyên phát triển máy công cụ trực thuộc Tập đoàn Quốc phòng Nhà nước Rostec. Ngoài ra, Donobub, công ty quốc phòng có trụ sở tại Rostov, chuyên sản xuất quân trang quân dụng cho quân đội Nga, được cho là đã nhập khẩu keo dán giày và da từ Đức, cũng như đế giày từ Ý để sản xuất những đôi bốt chiến thuật. Các báo cáo của The Moscow Times đã đặt ra cho phương Tây câu hỏi về tính hiệu quả của các biện pháp trừng phạt nhằm vào Nga.
khi các công ty châu Âu vẫn tìm được cách để kinh doanh với Moscow. Cũng theo The Moscow Times, Moscow đang tích cực điều tra tình trạng gian lận trong quá trình tái thiết thành phố Mariupol, miền nam Ukraine. Trong đó, các ưu đãi về thuế do Moscow đưa ra để đẩy nhanh quá trình khôi phục thành phố này đã bị bòn rút đáng kể. Đa phần trong số đó đã chảy ra thị trường chợ đen. Mariupol, một thành phố cảng trên biển Azov với dân số trước chiến tranh là 400.000 người, gần như bị phá hủy hoàn toàn trong cuộc bao vây của Nga vào mùa xuân năm ngoái. Vào thời điểm đó, cả Nga và Ukraine đã có những màn đấu súng quyết liệt để giành giật từng con đường góc phố. Cuối cùng, dưới sự áp đảo về quân số và khí tài, đặc biệt là pháo binh, phía Nga đã kiểm soát hoàn toàn thành phố vào cuối tháng 5 năm 2022. Liên quan đến các điều tra gian lận, cơ quan thuế Nga cho biết họ đã có thông tin về việc hàng chục công ty ở Mariupol tham gia vào đường dây trốn thuế giá trị gia tăng VAT để bòn rút ngân sách. Dịch vụ thuế liên bang của Nga cùng với các nhà điều tra từ Bộ Nội vụ đã mở ra một cuộc điều tra về vụ việc này. Một số cá nhân có liên quan đang bị thẩm vấn ở Moscow. Trước đó, Bộ Tài chính Nga coi Mariupol là lãnh thổ nước ngoài và cho phép các công ty Nga hoạt động ở đó mà không phải trả thuế VAT. Tuy nhiên, Victoria Valamova, người đứng đầu bộ phận tư vấn tại cơ quan kiểm toán Bravovest cho biết, sau khi sáp nhập Mariupol, dịch vụ thuế liên bang đã ngừng coi việc vận chuyển hàng hóa đến các khu vực bị chiếm đóng là xuất khẩu và do đó vẫn phải chịu thuế VAT. Chuyển sang diễn biến ở khu vực khác, hôm 18 tháng 5, hãng tin Sputnik của Nga cho biết nhóm tác chiến hàng không mẫu hạm của Vương quốc Anh sẽ quay trở lại Ấn Độ-Thái Bình Dương vào năm 2025, đánh dấu lần trở lại sau 4 năm thực hiện chuyến thăm đầu tiên đến khu vực này. Trong một tuyên bố được công bố trên trang web, chính phủ Anh cho biết Vương quốc Anh xác nhận nhóm tác chiến tàu sân bay sẽ quay trở lại Ấn Độ-Thái Bình Dương vào năm 2025 sau chuyến hành trình đầu tiên đến khu vực hồi năm 2021. Động thái của London được đưa ra trước khi Thủ tướng Rishi Sunak và người đồng cấp Nhật Bản Fumio Kishida họp mặt tại Hiroshima để ký kết thỏa thuận về quan hệ đối tác chiến lược toàn cầu có tên Hiệp định Hiroshima. Hiệp định này chủ yếu tập trung vào các thỏa thuận về quốc phòng, thương mại, đầu tư, khoa học công nghệ, cũng như giải quyết các vấn đề trong khu vực và thế giới. Bên cạnh đó, London và Tokyo dự kiến sẽ đồng ý tăng gấp đôi số lượng binh sĩ Anh lên khoảng 170 người trong cuộc tập trận chung Vigilant Islands giữa hai nước. Vào tháng 5 năm 2021, nhóm tấn công tàu sân bay của Vương quốc Anh do hàng không mẫu hạm lớp Queen Elizabeth dẫn đầu đã thực hiện hành trình kéo dài 28 tuần, ghé thăm cảng của Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc và Singapore. Trong chuyến đi, nhóm tàu đã tham gia các cuộc tập trận quân sự chung với các lực lượng vũ trang của Nhật Bản, Hoa Kỳ, Hàn Quốc và Ấn Độ. Vào tháng 7 năm 2021, nhóm tác chiến này đã đi qua Biển Đông. Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đang xem xét khả năng tổ chức một loạt chuyến thăm của các quan chức hàng đầu nước này tới Trung Quốc trong những tháng tới, trong nỗ lực nối lại quan hệ với Bắc Kinh. Thông tin được một số quan chức cấp cao của Washington cho biết, Sputnik đăng tải hôm 18 tháng 5. Danh sách các quan chức có thể đến thăm Bắc Kinh trong thời gian tới bao gồm Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken, Bộ trưởng Tài chính Janet Yellen, Bộ trưởng Thương mại Gina Raimondo và đặc phái viên khí hậu John Kerry. Sputnik dẫn lời các quan chức Nhà Trắng cho biết các chuyến thăm khó có thể diễn ra trong vài tuần tới do chính quyền của ông Biden đang vật lộn với vấn đề nợ công. Ngoài ra, ông Biden còn tập trung vào các cuộc gặp song phương với các nhà lãnh đạo khác bên lề hội nghị thượng đỉnh G7 ở Hiroshima, Nhật Bản. Theo giới quan sát, việc Washington đánh tiếng về các chuyến thăm đến Trung Quốc sẽ xoa dịu căng thẳng giữa hai nước do các sự kiện gây ra vào tháng 2 khi Ngoại trưởng Blinken hủy chuyến đi tới Bắc Kinh sau khi Lầu Năm Góc phát hiện một khinh khí cầu Trung Quốc bay qua không phận Hoa Kỳ. Vào thời điểm đó, Washington khẳng định rằng khinh khí cầu đã được cử đi để do thám các địa điểm quân sự, trong khi Bắc Kinh lập luận rằng đó là khinh khí cầu khí tượng đã bị gió thổi bay. TASS dẫn lời Cố vấn An ninh Quốc gia Nhà Trắng, ông Jake Sullivan, ngày 17 tháng 5 tuyên bố Tổng thống Joe Biden sẽ không đưa ra lời xin lỗi về vụ thả bom nguyên tử ở hai thành phố Nhật Bản là Hiroshima và Nagasaki vào năm 1945. Nhà lãnh đạo Mỹ dự kiến sẽ tham gia hội nghị thượng đỉnh G7 ở Nhật Bản vào tuần này. Theo TASS, đáp lại câu hỏi của một nhà báo về việc liệu ông Biden có ý định xin lỗi về việc Mỹ thả bom nguyên tử xuống các thành phố Nhật Bản hay không, ông Jake Sullivan cho biết Tổng thống Mỹ sẽ không đưa ra tuyên bố tại công viên tưởng niệm hòa bình Hiroshima. Trong một cuộc họp báo, vị quan chức Nhà Trắng chỉ ra, cùng với các nhà lãnh đạo G7, Tổng thống Biden sẽ tham gia một số sự kiện khác và bày tỏ lòng kính trọng. Nhưng theo quan điểm của Tổng thống, đây sẽ không phải là thời điểm dành cho quan hệ song phương, ông Jake Sullivan cho hay. Hội nghị thượng đỉnh G7 sẽ diễn ra từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 5 tại thành phố Hiroshima.
Hội nghị thượng đỉnh Trung Quốc - Trung Á sẽ tăng cường quan hệ hợp tác giữa Trung Quốc và Uzbekistan. Tuyên bố được Bộ trưởng Giáo dục, Khoa học và Đổi mới Uzbekistan, ông Ibrahim Abduramonov đưa ra, đài CCTV đưa tin. Ông Abduramonov đang dẫn đầu phái đoàn của Uzbekistan trong chuyến thăm Trung Quốc. Khi Hội nghị thượng đỉnh Trung Quốc - Trung Á quy tụ các nhà lãnh đạo của nhiều quốc gia như Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan và Uzbekistan. Sự kiện diễn ra trong 2 ngày, bắt đầu từ ngày 18 tháng 5. Bên lề hội nghị thượng đỉnh, ban tổ chức sẽ tổ chức gần 20 sự kiện song phương và đa phương, cũng như một số hoạt động độc đáo như cuộc họp khai mạc Hội đồng Doanh nhân Trung Quốc - Trung Á và Liên hoan nghệ thuật Thanh niên Trung Quốc - Trung Á. Bộ trưởng Uzbekistan cho biết, hội nghị rất quan trọng với Uzbekistan và mục tiêu của chuyến thăm đến Trung Quốc là nhằm thắt chặt quan hệ hợp tác và tìm kiếm thêm các đối tác. Chúng tôi muốn mở rộng các chương trình hợp tác, đặc biệt là về khoa học, giáo dục, đổi mới, chuyển giao công nghệ. Chúng tôi đang tổ chức rất nhiều cuộc thảo luận và hội nghị thượng đỉnh lần này sẽ giúp Uzbekistan tìm thêm các đối tác. Bộ trưởng Abduramonov cho biết trong một cuộc phỏng vấn với đài CCTV. Theo thông cáo báo chí của Bộ Ngoại giao Trung Quốc, Thượng đỉnh Trung Quốc - Trung Á sẽ tiếp tục xây dựng sự đồng thuận giữa Bắc Kinh với các nước khu vực này về sáng kiến vành đai con đường với chất lượng cao. Kể từ khi sáng kiến trên được đề xuất vào năm 2013, Trung Á đã trở thành khu vực đầu tiên tham gia xây dựng dự án. Theo Bộ trưởng Uzbekistan, nước này đã tham gia tích cực và được hưởng lợi rất nhiều. Sáng kiến đã kết nối các nỗ lực từ Đông sang Tây với vị trí địa lý thuận lợi cùng sáng kiến này. Uzbekistan đã hưởng lợi nhiều hơn với nhiều dự án đạt được. Ông Abduramonov nhấn mạnh. Liên quan đến tình hình Trung Đông, Ngoại trưởng Syria Faisal Medad cho biết nước này sẽ làm mọi thứ có thể để mở đại sứ quán Ả Rập Xê Út tại Damascus trong thời gian sớm nhất. Trong cuộc gặp với người đồng cấp Ả Rập Xê Út, Hoàng tử Faisal bin Farhan bin Abdullah Al Saud, ông Faisal Medad nói rằng nhà lãnh đạo hai nước đã đồng thuận thúc đẩy quan hệ song phương. Chúng tôi cũng đã thảo luận về vấn đề mở 2 đại sứ quán ở cả hai nước. Syria và Ả Rập Xê Út sẽ cung cấp mọi cơ sở cần thiết và tạo điều kiện tối đa cho nỗ lực trên. Hãng thông tấn Sana dẫn lời ông Medad cho biết, được biết Syria và Ả Rập Xê Út đã đồng ý nối lại quan hệ ngoại giao sau gần 10 năm cắt đứt quan hệ. Động thái trên diễn ra sau khi Riyadh hàn gắn với kẻ thù truyền kiếp Iran nhờ một thỏa thuận do Trung Quốc làm trung gian. Thưa quý vị, tình hình ở nhiều quốc gia khác cũng đang vô cùng rối ren. Đại diện của chương trình Lương thực Thế giới ở Afghanistan cho biết hơn 30% dân số ở quốc gia Nam Á này đang đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực giữa lúc giá thực phẩm toàn cầu tăng cao, NHK đưa tin hôm 18 tháng 5. Chia sẻ trong một cuộc phỏng vấn online với NHK, đại diện chương trình Lương thực Thế giới gọi tắt là WFP, Michelle Wiley, hôm 17 tháng 5 cho biết hơn 15 triệu người Afghanistan không biết được sẽ tìm đâu ra bữa ăn tiếp theo cho mình và gia đình. Nền kinh tế của Afghanistan đang bị phá hủy nghiêm trọng với tỷ lệ thất nghiệp cao kể từ khi nhóm chiến binh Hồi giáo Taliban giành lại quyền kiểm soát đất nước vào tháng 8 năm 2021. Hạn hán kéo dài cũng ảnh hưởng đến thu hoạch mùa vụ, gây ra tình trạng thiếu lương thực trầm trọng. Bà Michelle Wiley nói rằng tình hình đang ngày một tồi tệ hơn khi giá lương thực toàn cầu tăng cao do cuộc xung đột ở Ukraine cũng như nhiều yếu tố khác. Vị đại diện cũng lưu ý WFP cũng đang thiếu nguồn quỹ nghiêm trọng và phải cắt giảm khẩu phần ăn, hỗ trợ cho người dân Afghanistan. Bà gửi lời cảm ơn Nhật Bản và cộng đồng quốc tế vì các khoản tài trợ hào phóng đã dành cho Afghanistan, đồng thời kêu gọi các nước viện trợ nhiều hơn cho đất nước khó khăn này. Còn ở Argentina, hàng ngàn tổ chức xã hội và công đoàn đã tràn ngập đại lộ chính ở thủ đô Buenos Aires để biểu tình phản đối nạn đói và các biện pháp mà chính phủ đã chấp thuận liên quan tới thỏa thuận vay 44 tỷ đô la Mỹ từ Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, Reuters hôm 17 tháng 5 đưa tin. Một nhóm từ các tổ chức xã hội và công nhân từ khắp đất nước đã đổ về thủ đô, sau đó dựng trại ở quảng trường Plaza de Mayo để tạo áp lực lên Bộ Phát triển Xã hội. Được biết, hôm 17 tháng 5, Bộ Kinh tế Argentina đã thông báo một gói gồm các biện pháp bao gồm tăng lãi suất, can thiệp nhiều hơn vào ngân hàng quốc gia trong các vấn đề liên quan đến thị trường tiền tệ, cũng như những thỏa thuận nhanh chóng với các chủ nợ sau khi lạm phát tăng cao hơn mọi dự đoán trước đó. Lạm phát ở quốc gia Nam Mỹ này đã chạm mức 109% trong tháng 4. Tỷ lệ lạm phát tăng bất chấp chính phủ tăng cường các biện pháp kiểm soát giá cả và tăng lãi suất. Điều này gây ra lo ngại về khả năng siêu lạm phát sẽ trở lại sau 30 năm. Mức tăng giá trong 12 tháng trước đó đã lên mức 3 con số.
Còn tại Trung Đông, người dân ở dải Gaza hôm 17 tháng 5 biểu tình phản đối cuộc diễu hành Flag March diễn ra vào ngày 18 tháng 5 ở Jerusalem nhằm kỷ niệm chiến thắng trong cuộc chiến năm 1968. Reuters cho biết hàng chục nghìn người Israel theo chủ nghĩa dân tộc đã tuần hành ở khu phố Hồi giáo thuộc thành cổ Jerusalem. Đây là một sự kiện thường niên làm dấy lên lo ngại tiếp tục bùng nổ các cuộc bạo lực giữa các bè phái người Palestine. Cuộc diễu hành thường niên nói trên được tổ chức nhằm đánh dấu sự kiện Israel giành quyền kiểm soát Jerusalem trong cuộc chiến năm 1968 với Palestine. Sau đó, nó đã trở thành cơ hội để những người theo chủ nghĩa dân tộc Do Thái phô trương uy lực. Người Palestine xem đó là một hành động khiêu khích trắng trợn. Khoảng 2.500 thành viên lực lượng an ninh có kế hoạch tham gia bảo vệ cuộc tuần hành. Cảnh sát cũng nêu mục tiêu đảm bảo lễ diễu hành diễn ra trong hòa bình. Họ đã chuẩn bị cho nhiều tình huống khác nhau, bao gồm khả năng bạo lực leo thang khi những người tham gia hô vang khẩu hiệu chống Ả Rập nhắm vào người Palestine. Lực lượng chức năng cũng đề phòng tình huống xảy ra pháo kích từ dải Gaza. Hồi năm 2021, nhóm chiến binh Hồi giáo Hamas đang kiểm soát dải Gaza đã không kích trong thời gian diễn ra sự kiện Flag March. Chính thức phát động cuộc chiến kéo dài 11 ngày và khiến ít nhất 250 người Palestine sống ở dải Gaza và 13 người ở Israel thiệt mạng. Tại Bolivia, các nhà sản xuất mía và đậu nành đã chặn tuyến đường cao tốc nối với các vùng Santa Cruz và Cochabamba khi cuộc biểu tình phản đối tình trạng thiếu hụt nhiên liệu bước sang ngày thứ hai. Theo Reuters, tại Bolivia, chính phủ đã thực thi điều khoản 4910 và 4911 để cắt giảm lượng nhiên liệu bán ra từ 20.000 lít xuống còn 5.000 lít cho những khách hàng mua khí đốt và dầu diesel số lượng lớn. Mục tiêu là kiểm soát nguồn nhiên liệu và ngăn tình trạng buôn lậu. Nhiều nông dân tham gia biểu tình khiến hàng trăm xe tải và xe hơi bị mắc kẹt, không thể di chuyển. Họ nói rằng các biện pháp mà chính phủ đưa ra khiến họ cảm giác mình như tội phạm và kêu gọi sự thấu hiểu từ giới chức. Chúng tôi, những người sản xuất nông sản chỉ muốn được tạo điều kiện để làm việc. Chúng tôi cần nhiên liệu, nhưng giờ đây nguồn cung chỉ giới hạn ở 120 lít. 120 lít nhiên liệu không có nghĩa lý gì trong ngành sản xuất. Chúng tôi dùng 400 đến 500 lít mỗi ngày. Luis Chop, một nông dân tham gia biểu tình nói. Reuters cho biết Bolivia đã mua hydrocarbon với giá quốc tế và trợ cấp cho người dân với giá bán ra chỉ bằng 1/3. Do đó, tình trạng buôn lậu dầu diesel, khí đốt và xăng tại các biên giới xảy ra. Chính phủ hy vọng các biện pháp mới sẽ giúp đất nước tiết kiệm được 250 triệu đô mỗi năm. Hôm 18 tháng 5, hãng tin Reuters Mỹ dẫn báo cáo từ Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO cho thấy nhiệt độ toàn cầu có nhiều khả năng vượt ngưỡng 1,5 độ C trong vòng 5 năm tới. Đã có nhiều lo ngại mức nhiệt trên sẽ duy trì trong thời gian dài, ít nhất là 30 năm tới. Adam Skyfe, chuyên gia dự đoán tầm nhìn dài hạn tại Trung tâm Halley của Anh cho biết, theo tính toán, khả năng nhiệt độ toàn cầu vượt ngưỡng vào khoảng năm 2027 là ít nhất 66%. Với xác suất xảy ra như trên, đây là lần đầu tiên nhiệt độ toàn cầu sẽ vượt mức giới hạn là 1,5 độ C. Chia sẻ với Reuters, Leon Hermanson, chuyên gia tại Viện Nghiên cứu Môi trường tại Trung tâm Met Office Halley khẳng định, ngay cả khi mức 1,5 độ C chỉ là tạm thời, thì những nghiên cứu mới đây cũng cho thấy mức nhiệt đó có thể duy trì trong thời gian dài. Điều đó cũng cho thấy nhân loại đã không đạt được tiến bộ đáng kể trong việc cắt giảm lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính. Một phần nguyên nhân nhiệt độ toàn cầu tăng vọt hiện nay là hiện tượng El Nino được dự báo sẽ đạt đỉnh điểm trong vài tháng tới. Hiện tượng cực đoan này sẽ làm cho nước biển Thái Bình Dương ấm hơn và do đó sẽ làm nóng bầu khí quyển, làm tăng nhiệt độ toàn cầu. Ngoài ra, WMO cũng cho biết sẽ có 98% khả năng giai đoạn 2023-2028 sẽ là thời điểm nóng nhất từng được ghi nhận trong lịch sử, vượt qua thời điểm 2016 khi nhiệt độ toàn cầu tăng lên 1,3 độ C. Hôm 18 tháng 5, truyền thông Brazil cho biết nước này đang ráo riết thực hiện các biện pháp phòng ngừa cúm gia cầm để bảo vệ ngành chăn nuôi trị giá hàng tỷ đô la Mỹ. Động thái của quốc gia Nam Mỹ được cho là nhằm bảo vệ đàn gia cầm khỏi một loại virus có độc lực cao được phát hiện trong tuần này ở một số loài chim hoang dã. Theo ước tính, ít nhất 10 tỷ đô la Mỹ, giá trị xuất khẩu thịt gà của nước này sẽ gặp rủi ro nếu virus cúm gia cầm H5N1 lây nhiễm trên diện rộng. Diễn biến trên không chỉ gây thiệt hại cho Brazil, mà thế giới cũng sẽ phải đối mặt với việc gián đoạn nguồn cung cấp trứng và thịt gia cầm, do quốc gia Nam Mỹ này đã trở thành nhà cung cấp chính cho toàn cầu, khi nhiều nước khác ngừng xuất khẩu các thực phẩm trên do dịch bệnh hoành hành. Phòng thí nghiệm duy nhất được Tổ chức Thú y Thế giới WOAH công nhận ở Mỹ Latin đã xác nhận sự xuất hiện của virus cúm H5N1
ở 2 loài chim bao gồm nhạn biển Cabot và chim điên bụng trắng từ bang Espírito Santo, Brazil. Ông Rodrigo Nazareno, người điều phối mạng lưới phòng thí nghiệm quốc gia cho biết, áp lực phát hiện nhanh cúm gia cầm buộc chúng tôi phải cải thiện quy trình mua thiết bị và tự động hóa việc xét nghiệm các mẫu vật. Các bác sĩ thú y địa phương ở Espírito Santo đã lấy mẫu từ những con chim và gửi chúng đến phòng thí nghiệm tham chiếu ở Campinas, Brazil. Trong năm nay, chính phủ Brazil đã tăng ngân sách đầu tư gấp 19 lần để cải thiện năng lực xét nghiệm và cảnh báo sớm tại mạng lưới 6 phòng thí nghiệm liên bang và tăng ngân sách cho dịch vụ kiểm tra, chăm sóc sức khỏe động vật và thực vật thêm khoảng 12% lên mức tương đương 42 triệu đô la. Doanh thu xuất khẩu thịt gà của Brazil đã tăng hơn 27% vào năm ngoái khi các công ty địa phương được hưởng lợi từ lệnh cấm nhập khẩu gia cầm từ các quốc gia có virus đang hoành hành. Trung Quốc và Trung Đông hiện vẫn là những khách hàng lớn nhất của Brazil. Ngoài ra, Liên minh châu Âu, nơi các quốc gia như Pháp phải giết hàng triệu con gia cầm để ngăn chặn dịch bệnh, đã tăng khối lượng nhập khẩu từ Brazil lên khoảng 23%. Kể từ đầu năm 2022 đến nay, các loài chim hoang dã đã phát tán loại virus H5N1 trên khắp thế giới. Mặc dù con người có thể nhiễm bệnh, nhưng những trường hợp như vậy vẫn rất hiếm xảy ra và các quan chức y tế toàn cầu cho biết rủi ro đối với con người là tương đối thấp. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.